Hello, xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh của Nguyễn Cung Store. Thì đây chính là một trong những cái con máy mà Nguyễn Cung đã mua với giá là nguyên một lô hàng ở trên chợ tốt là 4 triệu 950 nghìn. Thì bây giờ Nguyễn Cung sẽ tiến hành kiểm tra thì thấy con này nó đang còn lên. Và chức năng của nó thì đang còn bình thường hết nha mọi người. Chỉ có cái là cái vỏ và cái kính cam của nó rất là xấu. Thì bây giờ Nguyễn Cung sẽ tiến hành thay cho nó một bộ vỏ mới nha mọi người. Thay bộ vỏ Oppo F9 này, mua một bộ vỏ về thì giá chỉ có là 150.000 nha. Thì hôm nay Nguyễn Cung đã mua sẵn một bộ vỏ đây rồi. Mình không có mua sườn, sườn của nó đang còn đẹp và chỉ mua mình vỏ của nó thôi nha mọi người, vỏ với lại benzen thôi. Đó, vỏ thì mình sẽ thay qua màu đỏ luôn nha mọi người. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành là tháo cái vỏ màu xanh này ra, nó bung hẳn ra rồi nha mọi người. Mua một lô hàng về chắc là lỗ sặc máu luôn quá. Rồi bây giờ vỏ này thì cũ rồi thì mình sẽ tiến hành tháo nó ra và bỏ đi nha. Và Nguyễn Cung sẽ độn cho nó một bộ vỏ mới hoàn toàn luôn. Chà, cái máy này không còn là một con ốc luôn mọi người. Trời đất. Rồi ốc đầu vặn vào. Úi là trời. Giờ là phải đi tìm từng con ốc một để vặn vào đây. Đây chính là hai con này. Đó, ui con ốc này dài quá ta. Đây. Nguyễn Cung sẽ tiến hành đi tìm một số ốc để mình có thể vặn vào để cho nó nha. Đây. Rồi bây giờ Nguyễn Cung sẽ tiến hành tháo nó ra nha mọi người. Lấy cái khay sim ra trước này. Đó, thì cái video này mình cũng hướng dẫn cho mọi người cái cách thay vỏ của Oppo F9 luôn nha. Đó, thì cứ lật cái nắp lưng ra. Rồi bây giờ mình lấy khay sim ra và vặn hết toàn bộ ốc ra nha mọi người. Ốc của nó thì có bao nhiêu ốc thì các bạn vặn hết ra cho mình. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành tách cái vỏ này ra nha. Tách cái vỏ này ra này. Đó, cái sườn còn đẹp thì các bạn không cần phải thay sườn nha mọi người. Thay sườn thì phải tách màn hình ra, nó rất là nguy hiểm nếu như mà các bạn mà không có đồ để tách màn hình. Phải khò nóng nhiệt nó lên rồi cho keo nó chảy ra rồi mới bắt đầu lấy cái màn hình ra được, cho nên là mình phải tiến hành thay rất là kỹ lưỡng nha. Rồi tách cái sườn này ra. Đó. Rồi bây giờ cái sườn này nó đã bị bể và nó hư rồi thì mình bỏ luôn nha mọi người. Đó, bỏ cái lưng với cái sườn đi và bây giờ mình sẽ tiến hành vào cái sườn mới thôi. Đó, rất là đơn giản, không cần phải làm gì cả. Không cần phải tháo bất cứ một cái socket gì cả nha mọi người. Pin nó là pin zin này. Men zin chưa sửa chữa luôn này mọi người. Rất là may còn được một con này. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành là ập cái sườn mới vào. Đây, nó có sẵn cái nốt volume và nốt nguồn đây thì mình bỏ nó vào thôi nha mọi người. Đó, mình sẽ ráp cái nốt volume vào trong cái sườn mới. Đây, sẽ căn để mình ráp nha. Đó, nhét ba cái vỉ này vào cái kẽ này nè. Đó. Bạn thấy không? Nè, nhét nó vào trong đây. Nhét nó vào trong đây cho nó giữ cố định lại. Rồi ok. Rồi tiếp tục đến cái nốt volume. Đây này, để mình quay gần để cho các bạn nhìn thấy cái nốt để mình nhét này nha. Đây. Cái nốt volume này. Đó, thì các bạn nhìn thấy cái đường vòng của nó vòng lên không? Thì các bạn phải quay ngược xuống nha. Quay ngược cái nốt volume lại cho nó cái đường vòng của nó vòng xuống này. Đó, rồi mình bắt đầu mình tiến hành mình bỏ nó vào đây. Mình sẽ lấy cái nhíp mình bỏ vào cho nó dễ nha mọi người. Đây, mình sẽ tiến hành mình nhét nó vào. Thực ra cái nốt này nhét rất là dễ. Tại vì là Nguyễn Cung để cái camera trước mặt đấy, cho nên là hơi khó chịu chút xíu nha. Đây, mình sẽ nhét cái này vào. Đó. Nhét cái bên này vào luôn. Đó, rồi ok. Như vậy là bây giờ mình chỉ việc ập vào máy thôi. Các bạn để ý vỏ của mình mua về nó phải có đầy đủ các tiếp xúc sóng như thế này nha mọi người. Đây này, hai cái điểm tiếp xúc sóng này. Đây nữa này, rồi đây nữa này, rồi ở phía dưới đây này nha mọi người. Phải có đầy đủ tiếp xúc sóng nha. Rồi, bây giờ mình sẽ tiến hành là ập nó vào. Đó. Ập nó vào như thế này thôi. Bóp nó vào, bóp bên dưới vào trước rồi xong mình sẽ bóp vòng quanh. Đó. Các bạn hạn chế đừng có cho tay vào cái camera sau nha. Đó. Đó. Đó, bấm nút nguồn thử rồi lên này, đẹp rồi này. Bấm lại thử. Khá là cứng nha mọi người.
Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành là tháo nó ra để mình chỉnh lại cái nút nguồn. Nút nguồn nó cứng, nó dính luôn rồi. Đó, nó cứng, nó dính luôn này nè mọi người. Tháo nó ra nha. Các bạn phải test thử trước khi vặn ốc nha. Trước tiên, bạn sẽ phải kết nối với một mạng wifi hoặc lắp một thẻ SIM. Vỏ zin. Vỏ này vỏ zin này. Tháo ra rất là cứng luôn đấy mọi người. Ăn bát bập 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 luôn. Để mình bấm thử cái nốt volume thử. Rồi này, nốt volume ok này. Bấm thử đi rồi về mình để mình test thử xem là nếu cái nào nó không được thì mình chỉnh lại luôn. Đó, mình tháo ra này để mình chỉnh lại cái nốt volume này, cái nốt nguồn chứ. Đây, cái nốt nguồn nếu mà nó cứng quá thì anh chị lại đổi ngược đầu nó lại, chắc có khả năng là mình ráp lộn đầu cho nên là nó hơi cứng nha mọi người. Đó, mình sẽ lấy ra và đổi lộn ngược nó lại nha, cho nó quay xuống. Đó, mình sẽ nhắc lại. Rồi bây giờ mình sẽ nhét hai cái đầu này vào trong cái kẻ của nó nha, cho nó giữ cái nốt nguồn cho nó đừng bị rớt ra nha mọi người. Đó, thử xem nào. Ok này, đó, thấy nó không bị cứng nữa thì bây giờ mình tiến hành mình ráp nó vào lại. Ráp vào thì cũng bóp phía bên dưới trước, rồi sau đó là mình sẽ bóp cái bên phía nốt nguồn này. Đó, mình bấm thử này, ok này, bấm rất là nhẹ luôn này. Bấm kêu khật nhẹ là được rồi. Đó, bây giờ mình tiến hành mình bóp hết, quanh lại rất là đẹp luôn nha mọi người, sát, cực kỳ sát luôn. Đó, rồi bây giờ mình chỉ cần tiến hành vặn ốc lại nữa là mình sẽ dán được cái nắp lưng vào nha mọi người. Còn thiếu một cái nữa là cái kính cam. Kính cam đâu rồi? Ủa, rồi cái vỏ này không có kính cam ở đây, chính là cái kính cam đây, kính cam mới luôn nha. Đó, mình sẽ tiến hành là vặn ốc lại trước này nha mọi người. Đây mình sẽ tìm một số ốc để mình gắn lại nha. Đây có một vài con ốc rồi thì mình gắn nó vào trước đi. Đó, mấy con ốc này dài quá chừng luôn, không biết là vặn xuống dài quá nó cắm vào cái màn hình nó có hư không đây. Vặn dài quá mà nó làm cái bột cái là coi như xong luôn màn hình nha mọi người. Để kiếm mới con ốc ngắn ngắn thôi nha. Đây, để mình kiếm một vài con ốc ngắn mình ráp nó vào. Đó, thà như ốc ngắn nó bắt được ít nhưng mà nó sẽ đảm bảo hơn là ốc dài nha mọi người. Ốc dài nhiều khi mình vặn nó xuyên qua cái màn hình cái là bể cái màn hình đấy. Đây. Đó, con này khá là dài luôn cho nên là mình cũng sẽ không vặn nó vào đâu, không chơi dài đâu. Đây sẽ có một hộp ốc đây nha mọi người, nguyên một hộp luôn. Đó, để mình cũng lựa một vài con nha. Đây. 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 Con này máy này giờ là khá là nhiều loại ốc luôn. Ốc tùm lum ta là hết luôn mọi người. Cứ miễn sao vặn nó vừa là được. Đây.
Rồi như đó là chắc là ổn rồi đấy. Đây Nguyễn Cung sẽ tiến hành vặn tiếp. Con này không ăn được này mọi người. Ngắn quá, không ăn được. Đó. Rồi tiếp theo là mình sẽ vặn tiếp bên dưới. Dư một con luôn, hên quá. Rồi tiếp theo là Nguyễn Cung sẽ bóc bóc cái siêu này ra để nó có sẵn một lớp keo cho mình dán cái vỏ sau này mọi người. Đó, nó có sẵn một lớp keo đó thấy không? Để mình dán cái vỏ sau đấy, mình dán cái nắp lưng này vào này. Nhưng mà Nguyễn Cung sẽ không cho nó thêm một lớp keo này nha mọi người, chứ không là nó dính được vài bữa là nó sẽ bung ra. Đó, sẽ dán cho nó một lớp keo này nữa để nó dính được lâu lâu chút, chứ không có là nó dính được khoảng tầm nửa tháng gì đó nó khô cái keo trong này là nó sẽ bị bung ra nha mọi người. Đấy. Đâu rồi, kính cam đâu? Đây chính là cái kính cam và có luôn cái đèn led. Để mình kiểm tra xem là nó có bị bụi vào trong không. Rồi ok, không bị thì mình bỏ nó vào đây và mình sẽ tiến hành ập cái lưng lại nha mọi người. Đó, quá đẹp luôn, khác màu vân tay cho nó có điểm nhấn nha mọi người. Đấy, bây giờ mình chỉ việc dán nó xuống và đè nó xuống thôi. Nó có một lớp keo hai mặt rồi thì bây giờ mình chỉ việc dán nó xuống là nó tự động nó dính vào cái keo của mình vào, thì lúc nào nó khô thì tự nó khô thôi nha mọi người. Đó, dính sát luôn mọi người, quá đẹp luôn. Mở lên có còn không? Ok luôn này. Rồi tiếp theo là mình sẽ bỏ khai sim nó vào. Khai sim này là màu đen luôn nha mọi người, để mình đi mua cái khai sim màu đỏ mình bỏ vào thôi. Bỏ đỡ vào đây đi cho nó đỡ bị chống chảy cái máy nha. Rồi sau đó là mình sẽ tiến hành lau lại một chút xíu cho nó xem là có đẹp hay không. Nét căng luôn. Wow, quá mới luôn, sáng loáng luôn, ok luôn. Màn hình lau lại cái dính quá trời vân tay trong đây. Đó. Rồi như vậy là đã hoàn thành cái quá trình là thay màn hình và thay vỏ cho Oppo F9 rồi nha mọi người. Đó, nó rất là đơn giản thôi. Đó. Rồi cảm ơn mọi người đã xem hết video nhé. Nếu như mà thấy video có hay và ý nghĩa thì cho Nguyễn Cung xin một lượt đăng ký kênh và một lượt chia sẻ để Nguyễn Cung có động lực làm các video tiếp theo hay hơn nha mọi người. Cái này là mình phải reset lại máy để cho nó về chế độ gốc luôn này. Ok luôn.